Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách thể hiện nhiều kích thước và những cái vị trí giống nhau trên cùng một chú hích. Thông thường khi thể hiện nhiều kích thước hoặc là những cái vị trí giống nhau, ta sẽ thể hiện bằng cái phương pháp thứ nhất, đó chính là thể hiện những cái chú hích như thế này. Tuy nhiên, trong một số trường hợp, những cái kích thước hoặc những vị trí giống nhau quá nhiều, và khi thể hiện thì bản vẽ chúng ta sẽ rất là khó nhìn và người đọc bản vẽ rất khó để nắm bắt. Và để tinh gọn hơn cho cái công việc đó, tôi có một phương án, đó chính là phương án thứ hai. Cho những cái kích thước giống nhau và chỉ cần thể hiện trên một chú hích như thế này. Ở đây tôi có 4 góc C1 cho 4 vị trí như thế này, và 4 vị trí góc C1 này là giống nhau. Do đó tôi chỉ cần thể hiện một cái chú hích C1 như thế này, và tôi chĩa ra 4 mũi tên cho 4 cái vị trí góc C1 như thế này. Và khi làm như thế này, chúng ta trên bản vẽ của chúng ta nó sẽ gọn gàng và nó sẽ tinh gọn hơn. Người đọc bản vẽ sẽ dễ dàng nắm bắt bản vẽ và dễ hiểu hơn. Và để làm được điều đó, tôi sẽ ví dụ cho các bạn. Ví dụ tôi sẽ xóa những cái phương án cũ đi. Để thể hiện được như thế này bằng phương pháp đo thông thường thì chúng ta sẽ không thể hiện được. Và để làm được điều đó thì tôi có một cái cách như sau. Để đo góc C1, ta sẽ chọn lệnh đo. Sau đó ta sẽ chọn vào hai cạnh của góc C1, ví dụ như thế này. Sau đó tôi sẽ chọn cái phương pháp thể hiện là nằm ngang, ví dụ như thế này. Ok. Và để nó có 4 hướng mũi tên chỉ 4 vị trí như thế này, tôi sẽ làm như sau. Tôi sẽ nhấp vào cái kích thước vừa đo được. Sau đó tôi sẽ nhấn giữ nút Ctrl. Sau đó tôi sẽ chọn vào cái đầu mũi tên như thế này, nhấp chuột trái và kéo ra. Đấy. Sau đó tôi sẽ chỉ vào cái hướng của vị trí số 1 thứ hai. Ok, nhả chuột. Tương tự như vậy, để làm tiếp tục thì chúng ta sẽ vẫn giữ nút Ctrl và tôi sẽ kéo ra những cái vị trí thứ 3, thứ 4. Tương tự như vậy. Ok. Như vậy tôi đã thể hiện được những cái kích thước giống nhau và những cái vị trí giống nhau chỉ với một cái chú hích như thế này. Ngoài ra tôi còn một cái cách thứ hai để làm được điều đó. Cách thứ hai chúng ta sẽ thực hiện như sau. Tôi sẽ bấm vào những cái góc C1 mà tôi cần chú hích, nhấn giữ Ctrl và nhấn vào góc C thứ hai, C thứ 3 và C thứ 4. Sau đó tôi sẽ nhấn vào ký hiệu nốt và tôi kéo ra như thế này. Như vậy, nhấn chuột trái và tôi sẽ nhập chú hích là C1. Ok. Như vậy tôi có thể thể hiện được cái góc C1 bằng cái cách thứ hai như thế này. Tuy nhiên, với cái cách thứ hai này, khi chúng ta thay đổi cái kích thước trên cái bạc thì cái chú hích này chúng ta sẽ không thay đổi mà nó sẽ vẫn giữ nguyên như vậy. Tôi ví dụ tôi thay đổi góc C1 ở đây trên cái chi tiết bạc. Ở đây. Ví dụ tôi đổi sang 0.5 và cái rãnh ở giữa này tôi cũng sẽ đổi sang 0.5.
Ok, sau đó tôi sẽ chuyển lại bản vẽ. Như vậy, khi thể hiện bằng phương pháp thứ nhất, khi thay đổi kích thước trên chi tiết thì cái kích thước trên bản vẽ cũng sẽ thay đổi theo. Tuy nhiên, với cách thứ hai này, khi thay đổi kích thước trên chi tiết thì chú hích của chúng ta vẫn giữ nguyên như vậy, nó sẽ không thay đổi. Đó là nhược điểm của phương pháp thứ hai này. Tuy nhiên, chúng ta vẫn có thể sử dụng phương pháp thứ hai trong một số trường hợp chúng ta không thay đổi kích thước trên chi tiết mà vẫn giữ nguyên như vậy từ đầu cho tới khi thực hiện bản vẽ. Như vậy, tôi đã hướng dẫn cho các bạn cách thể hiện những cái kích thước và những cái vị trí giống nhau trên cùng một chú hích của bản vẽ SolidWorks. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại.